hả? Con chuột. Saya numutin. Oh, run. Tenang ơi, tenang. Mai, kita run. Qua mồm mình. Xin mà thôi, bao năm thôi. Well, đúng rồi mình. Hôn khăn hôn. Hả? Không bao nhiêu con lại được. Chung. Anh cái oi. Nó mình plug. Mình là thông trên nó tiệt. Trơn trốn. Con cọt này.
phê tập rừng đi thích Thấy. Này cà phê nhiên giúp anh đây thằng này cà phê anh gì? phê nó lạnh đấy Thằng này cà phê này. Thằng này cà phê. nó cắt cây Cái mang mũi kia. mà Anh phương saya nunggu jin. ô bộ run tenang ơi tenang mai sudah run này cái phê bên này giờ cô bác ăn được câu này sẵn này em mới tập đừng rẽ thích Ito pa panalo ka. Trời ơi. Đi về trong hồ, một cái nồi cà phê về thiệt. Ta đâu có. Rồi làm một cà phê như vậy. Nồi cà phê anh biết không? Rồi đây. Thì lại về trong hồ. Đây. Tiền. Ôi dao. Ôi. Tôi cũng săn. Cho ăn thôi đi. Nó đá rồi mấy cái là phông nó tài rồi. Làm cho mình vô ban thèm. Nhiều ban liệt. Thèmมัน Ôi. Con nóต้องต้องเพื่อต้องmua gì áo lương lương này. à có hôm ngay làm không พื่อđược nhà đánh mua mà cái lâu buộc lên cái tinh này thành công